Mến chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc túi kẹp nách nhỏ gọn, xinh xắn, dễ thương. Chiếc túi màu trắng là mình hướng dẫn full video và em túi màu xanh thì cũng giống em túi màu trắng nha các bạn. Riêng em túi màu đỏ thì các bạn sẽ đi cái phần quai, phần thân và phần đáy túi nó khác. Cái phần mà túi màu trắng và màu xanh đó là các bạn đi những mũi đơn hàng ngang, các bạn đi 5 mũi đơn và các bạn đi chiều dài khoảng 75 cm và chúng ta đi xung quanh cái đường viền. Rồi khi các bạn khâu cái phần hông túi, đáy túi, riêng cái phần quai thì các bạn sẽ gấp lại như thế này và mình dùng kim khâu len các bạn khâu những cái đường này lại với nhau. Các bạn khâu ở khoảng trên thôi thì nó sẽ tạo ra một cái quai nó tròn tròn như thế này. Cũng xinh lắm các bạn. Hai em túi màu trắng và màu xanh thì chúng ta đi cái phần quai là giống như cái phần thân nha các bạn. Mình đâm kim qua 2 sợi luôn. Để móc chiếc túi này thì các bạn cần chuẩn bị một cuộn sợi macrame 250g ha. Dây kéo cùng màu với chỉ, mác trang trí bằng kim loại hoặc là bằng da, chúng ta thích cái mác trang trí nào thì chúng ta chuẩn bị cái đó ha. Mình sử dụng kim móc 3.0, cước để mình khâu cái miệng túi nè và kim khâu len. Hành thao tác nha các bạn. Trước tiên các bạn tạo vòng tròn mã thuật, sau đó các bạn gầy lên 44 bính. Rồi chúng ta bắt đầu nè. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Rồi mình lên 44 bính xong các bạn sẽ chia ra như thế này. Các bạn đếm từ ngoài vào nè. Bắt đầu cái bính đầu tiên các bạn đếm 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 đến mũi bính thứ 13 là các bạn sẽ dùng kim đánh dấu. Mình đánh dấu vào nè. Là cái vị trí đánh dấu này cố định luôn nha các bạn. Rồi bắt đầu các bạn bắt đầu từ cái vị trí cuối hàng. Các bạn cũng đếm ngược lại. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Đến vị trí số 13 các bạn đánh dấu vào. Rồi, ở khoảng giữa này nè. Các bạn đếm coi có đủ 20 mũi không? Là mình đếm luôn phần kim đánh dấu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. 20 là các bạn tính luôn phần kim đánh dấu. Như vậy thì chúng ta sẽ có ở hai bên trái và phải là mỗi một bên 12 mũi. Còn ở khoảng giữa này các bạn sẽ có 20 mũi ha. Rồi bây giờ chúng ta thao tác tiếp. Mình lên một bính. Bắt đầu mình sẽ đi hàng thứ nhất nha. Lên một bính nè. Xoay lại. Các bạn sẽ đi mũi đơn. Một mũi đơn. Mũi đơn thứ 2. Mũi đơn thứ 3. Mũi đơn thứ 4. Mũi đơn thứ 5. Mũi đơn thứ 6. Mũi đơn thứ 7. Mũi đơn thứ 8. Mũi đơn thứ 9. Mũi đơn thứ 10. Mũi đơn thứ 11. Rồi, ở vị trí mũi thứ 12 là các bạn sẽ đi mũi V. Các bạn sẽ đi 2 mũi đơn chung chân là kế phần kim đánh dấu nha các bạn. Rồi, các bạn đi nè. Một mũi đơn nè. Thêm một mũi nữa chung chân vào đây. Mũi đơn thứ 2. Rồi các bạn gỡ kim đánh dấu ra. Mình đi ở vị trí kim đánh dấu. Mình cũng đi một mũi đơn. Sau đó các bạn đánh dấu trở lại. Rồi chúng ta tiếp tục đi. Ở khoảng giữa này các bạn đi. Tổng số mũi là 20 mũi đơn. Mình tính luôn cái phần kim đánh dấu đó các bạn. Rồi chúng ta thao tác đến cái phần kim đánh dấu màu tím này thì các bạn chúng ta gặp nhau ha. Rồi đến phần kim đánh dấu màu tím này các bạn. Thì mình gỡ ra. Và các bạn đi một mũi nữa vào đây mới đủ. Ở khoảng giữa chúng ta có 20 mũi ha. Mình tính luôn hai cái kim đánh dấu này luôn. Là ở khoảng giữa các bạn sẽ có
20 mũi. Rồi kế phần kim đánh dấu các bạn sẽ đi mũi V nè, 1 mũi, 2 mũi đơn chung chân. Rồi sau đó các bạn sẽ đi 11 mũi đơn đến cuối hàng, mỗi mũi một chân, có nghĩa là các bạn sẽ tăng ở vị trí kế kim đánh dấu chứ không phải ngay vị trí kim đánh dấu thì mình không có tăng nghe các bạn, tại vì nó sẽ biến động ở hai bên trái và phải, và cái phần kim đánh dấu này là cố định. Rồi các bạn đi đến cuối hàng. Rồi khi các bạn đi đến cuối hàng thì sẽ được cái hình như thế này. Rồi cái phần túi này thì các bạn phải ghi lại, thì mình thao tác mới dễ nha các bạn. Ở phần này thì trước tiên các bạn gầy lên, các bạn sẽ gầy 44 bính. Rồi thì mình sẽ đi hàng thứ nhất. Hàng thứ nhất thì bây giờ mình sẽ vẽ cái mô hình để các bạn dễ nhìn ha. Cái mô hình cũng giống như mình đi như thế này nè, cho các bạn dễ nhìn. Rồi hàng thứ nhất thì bây giờ ở khoảng giữa này là các bạn sẽ đi 20x. Ở vị trí này là mình đi mũi tăng nè, ở vị trí này mình đi mũi tăng nè. Đó. Thì ở khoảng này là các bạn có 11x nè, và ở bên tay phải chúng ta thì các bạn cũng sẽ đi 11x nè. Ở vị trí tăng này không phải là vị trí kim đánh dấu nha các bạn, nó nằm ở kế phần kim đánh dấu mà bên tay trái, còn ở bên đây là bên tay phải các bạn tăng nè, là chúng ta sẽ tăng ở vị trí số 12. Còn kim đánh dấu mình là nó nằm ở đây. Rồi chúng ta tăng ở vị trí số 33. Kim đánh dấu mình nó nằm ở đây các bạn, nó nằm bên trong. Kim đánh dấu là nó nằm hai vị trí này nè. Đây. Một vị trí kim đánh dấu kế bên đây và một vị trí này. Lý do chúng ta đánh dấu ở đây là nó sẽ cố định xuyên suốt đến hết phần thân túi luôn. Còn nếu các bạn đánh dấu ở vị trí mình tăng á, nó biến động nhiều, nó sẽ làm cho mình khó hiểu hơn. Thành ra ở vị trí cái phần mà kim đánh dấu nè là sẽ đi xuyên suốt, không thay đổi. Còn cái phần mà vị trí mình đặt như thế này nè, giả sử đến đi biến động đến hàng số 26 luôn, nó sẽ thay đổi nhiều, nhưng mà mình vẫn mặc định là số 12 và số 33 là hai vị trí mình tăng nha các bạn. Rồi bây giờ chúng ta thao tác tiếp nè. Mình lên hàng số 2, các bạn sẽ không có lên một bính. Sau khi mình đi đến cuối hàng một mũi đơn cuối cùng, các bạn xoay lại. Các bạn sẽ đi ở hàng số 2 thì mình sẽ đi là đâm kim vào một sợi. Đầu hàng các bạn sẽ đi một mũi trượt, và các bạn cũng sẽ bỏ một mũi ở vị trí mình kéo chỉ lên nè. Rồi bây giờ các bạn sẽ đi mũi tiếp theo là một mũi trượt. Rồi các bạn sẽ đi 5 mũi đơn, mà các bạn đi đâm kim vào một sợi thôi, một mũi đơn rồi. Mũi đơn thứ hai, mũi đơn thứ ba, mũi đơn thứ tư, mũi đơn thứ 5. Rồi mũi tiếp theo là các bạn sẽ đi mũi V nè. Sau khi đi 5 mũi đơn rồi, bây giờ các bạn sẽ đi mũi V. Rồi các bạn sẽ đi 4 mũi đơn tiếp theo. Một mũi đơn nè, 2 mũi đơn, 3 mũi đơn, 4 mũi đơn. Rồi còn một mũi kế phần kim đánh dấu, đó là cái mũi ở vị trí số 12 này các bạn. Mình mặc định ở vị trí kế phần kim đánh dấu là mũi số 12 thì các bạn sẽ đi mũi V. 2 mũi đơn chung chân, một mũi nè, thêm một mũi nữa vào. Rồi ở vị trí kim đánh dấu thì các bạn gỡ ra và mình đi một mũi đơn. Sau đó các bạn đánh dấu trở lại. Có nghĩa là ở hàng số 2 này các bạn sẽ tăng ở cái phần bên trái và bên phải sẽ tăng 2 mũi. Có nghĩa là sau khi các bạn đi 5 mũi đơn, ở vị trí thứ 6 mình sẽ tăng. Sau đó đi 4 mũi đơn, vị trí kế phần kim đánh dấu mình sẽ tăng. Các bạn gỡ kim đánh dấu ra, mình đi 20 mũi đơn ở khoảng giữa này là lúc nào mình cũng cố định. Mình chỉ biến động ở hai bên đây thôi. Rồi bây giờ các bạn thao tác 20 mũi đơn.
gỡ kim đánh dấu ra, các bạn sẽ tăng ở vị trí kế kim đánh dấu 1 mũi nè. Sau đó các bạn đi 4 mũi, 1, 2, 3, 4. Mình tăng ở vị trí tiếp theo. Rồi còn lại các bạn đi 1, 2, 3, 4, 5. Và sau khi đi 5 mũi thì còn 2 mũi này các bạn bỏ 1 mũi đầu hàng. Và các bạn trượt 1 mũi nè. Rồi, chúng ta thao tác nha các bạn. Đến cuối hàng thứ hai này các bạn còn 2 mũi. Thì các bạn sẽ trượt 1 mũi. Và mũi còn lại là mình bỏ. Sau đó các bạn xoay lại nè. Lên hàng thứ 3. Lúc nào đầu hàng các bạn cũng sẽ bỏ 1 mũi ở cái vị trí mà các bạn kéo cái sợi chỉ lên đó. Đây. Rồi, bây giờ mình sẽ trượt. Ở hàng thứ 3 này bắt đầu chúng ta sẽ đâm kim qua 2 sợi. 1 sợi ở hàng thứ 2 và 1 sợi ở hàng thứ nhất. Đây. Các bạn sẽ trượt mũi đầu tiên. Rồi, chúng ta sẽ đi nè. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Các bạn sẽ đi 11 mũi đơn. Chúng ta cũng đâm kim qua 2 sợi như thế này. 1 mũi trên, 1 mũi dưới. Rồi các bạn đi nè. 1 mũi đơn nè. Mũi đơn thứ 2 nè. Mũi đơn thứ 3 nè. Mũi đơn thứ 4 nè. Mũi đơn thứ 5 nè. Các bạn đâm kim qua 2 sợi hết. Bắt đầu từ hàng thứ 3. Chúng ta đều đâm kim qua 2 sợi như thế này. Mấy rồi? Đếm quên rồi. 1, 2, 3, 4, 5. 5 rồi. Mũi đơn thứ 6. Mũi đơn thứ 7. Có một điều này mình nói các bạn để các bạn dễ hiểu luôn nè. Giả sử như ở trên này các bạn sẽ đi và số mũi ở hàng trên này sau khi đi chúng ta sẽ tăng và nó sẽ nhiều hơn số mũi ở hàng dưới, nên các bạn sẽ đâm kim có thể là ở trên này là 1 mũi nhưng mà ở dưới này các bạn có thể đi chung 2 mũi vào một sợi như thế này. Ví dụ như cái sợi này nè, các bạn đã đi rồi nè. Bây giờ chúng ta sẽ đi thêm 1 mũi nữa vào. Do các bạn giống thẳng từ trên xuống thì nó ngay xuống cái mũi mà các bạn vừa đi thì chúng ta đi tiếp nữa cũng được. Rồi. Các bạn đâm kim từ trên nè xuống dưới nè. Rồi, cái chân mũi ở dưới nè các bạn thấy này, nó sẽ có 2 mũi chung chân nè. Rồi, chúng ta đi tiếp. Một, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 rồi. 8 rồi, mũi thứ 9 nè. Mũi thứ 10 nè. Mũi thứ 11. Rồi. Mũi ở vị trí kế kim đánh dấu các bạn sẽ tăng. Chúng ta đi mũi V. Các bạn sẽ đi 2 mũi đơn chung chân. 1 mũi nè. Mũi thứ 2. Rồi sau đó các bạn gỡ kim đánh dấu ra. Mình đi ngay vị trí kim đánh dấu, sau đó các bạn đánh dấu trở lại. Rồi chúng ta đếm bắt đầu từ ở mũi kim đánh dấu này. 1 rồi đó. Các bạn đi đến phần kim đánh dấu màu tím là đủ 20 mũi. Sau đó các bạn sẽ tăng ở vị trí kế phần kim đánh dấu. Vị trí mình tăng ở vị trí này gọi là vị trí số 12 nè các bạn. Đây. Ở hàng số 3 các bạn nhìn nè. Ở khoảng giữa này lúc nào các bạn cũng sẽ đi 20 mũi đơn nè. Và đầu hàng là các bạn đi 11 mũi ít. Ở vị trí mình tăng là vị trí số 12. Hàng số 3 này mình tăng có một vị trí số 12 và vị trí số 33. Rồi đến cuối hàng thì sau khi các bạn tăng ở vị trí này rồi chúng ta sẽ đi là 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Các bạn cũng đi 11 mũi ít và 1 mũi trượt. Mũi cuối cùng các bạn bỏ ha. Chúng ta cứ đi đến cuối hàng là mình đi 1 mũi trượt. Mũi cuối cùng mình bỏ. Đây, mình ghi như thế này để các bạn nhớ luôn ha. Nè. Bỏ 1 mũi cuối hàng. Rồi bây giờ chúng ta ở cuối hàng này các bạn cũng sẽ đi là 11x. Và ở đây mình cũng bỏ 1 mũi cuối hàng. Rồi bây giờ chúng ta thao tác hàng số 3. Đến cuối hàng số 3 chúng ta gặp nhau nha các bạn. Đến cuối hàng thứ 3 thì các bạn trượt 1 mũi và bỏ 1 mũi cuối cùng. Rồi bây giờ mình lên hàng thứ 4 thì các bạn không tăng. Đây, hàng thứ 4. Các bạn sẽ đi từ đầu hàng. Các bạn đi đến phần kim đánh dấu. Mình gỡ ra. Mình đi xong mình cũng đánh dấu y vị trí đó lại. Vị trí số 12 và vị trí số 33 này mình không tăng nha các bạn.
Cái phần kim đánh dấu thì mình đánh dấu có nghĩa là đi xuyên suốt từ đầu hàng đến cuối hàng. Mình cuối hàng mình trượt một mũi và bỏ một mũi. Như vậy thì các bạn sẽ đi bỏ một mũi mình kéo chỉ nè. Mũi tiếp theo là các bạn trượt nè. Sau đó các bạn đi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 mũi đơn. Sau đó gỡ kim đánh dấu ra. Tiếp tục đi 20 mũi đơn. Rồi. Chúng ta đi đến cuối hàng là các bạn đi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 mũi đơn và một mũi trượt. Mũi cuối cùng chúng ta cũng bỏ. Rồi. Các bạn thao tác nha. Các bạn cũng sẽ đâm kim qua 2 sợi. Đây. Xoay lại. Trượt mũi đầu tiên. Rồi các bạn cũng đâm kim qua 2 sợi như thế này. Chúng ta đi đến cuối hàng. Sau khi đi hàng thứ tư xong, bây giờ mình lên hàng thứ 5. Hàng thứ 5 thì các bạn đi như thế này. Đầu hàng các bạn cũng bỏ một mũi nè, bỏ một mũi mà mình kéo chỉ lên đó. Và các bạn đi một mũi trượt. Đầu hàng lúc nào cũng vậy, và cuối hàng các bạn cũng bỏ một mũi. Các bạn trượt một mũi rồi bỏ một mũi cuối hàng. Hàng nào chúng ta cũng thao tác y như vậy hết. Rồi bây giờ các bạn sẽ trượt một mũi xong rồi, chúng ta sẽ đi 5x nè, 1x nè, 2x, 3x, 4x, 5x. Rồi đến đây nè các bạn, vị trí này chúng ta tăng 2 mũi đơn chung chân mà mình đâm kim qua 2 sợi. Tiếp tục các bạn đi 4x, 1x, 2x, 3x, 4x. Rồi ở vị trí kế kim đánh dấu là vị trí số 12. Mình mặc định chứ không phải là từ đầu hàng chúng ta đi đến đây là 12 mũi nha các bạn. Có nghĩa là mình mặc định từ hàng thứ nhất thì nó biến động hai bên đây kệ nó. Chúng ta cũng mặc nhiên là nó ở vị trí tăng là vị trí số 12 và vị trí ở bên tay phải là vị trí số 33. Rồi các bạn đi mũi tăng nè, một mũi, mũi thứ hai. Rồi ngay vị trí kim đánh dấu mình gỡ ra rồi thì các bạn đi một mũi và đánh dấu trở lại. Các bạn đi 20 mũi đến kim đánh dấu màu tím nè. Các bạn tăng ở vị trí này. Tăng ở vị trí này là vị trí số 33 đó. Sau đó các bạn đi 1, 2, 3, 4x. Rồi chúng ta tăng. Và mình đi 5x. Còn lại 2 mũi thì các bạn bỏ mũi cuối hàng. Và mũi kế đó thì các bạn trượt ha. Rồi chúng ta đi đến cuối hàng, chúng ta gặp nhau nha các bạn. Để mình lên hàng số 6. Mình đang ở cuối hàng số 5 nha các bạn. Bây giờ mình lên hàng số 6. Hàng số 6 thì mình không tăng. Giống hệt hàng số 4. Đây. Hàng số 6 không tăng. Đầu hàng mình bỏ một mũi ở cái phần kéo chỉ lên nè. Rồi chúng ta trượt một mũi. Rồi các bạn sẽ đi một mũi đơn. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Rồi các bạn sẽ đi là 12 mũi đơn. 12x. Rồi ngay vị trí kim đánh dấu thì gỡ ra mình đi lại ngay vị trí kim đánh dấu. Khoảng giữa này mình đi 20x. Và cuối hàng các bạn cũng sẽ đi 12x. Trượt một mũi và bỏ một mũi. Rồi chúng ta thao tác nha các bạn. Rồi mình lên hàng số 7. Hàng số 7 thì các bạn sẽ tăng ở vị trí số 12 và 33. Còn đầu hàng các bạn bỏ một mũi, trượt một mũi và mình đi 10 mũi x. Rồi khoảng giữa này cố định 20 mũi x. Và cuối hàng chúng ta cũng sẽ đi 10 mũi x và trượt một mũi, bỏ mũi cuối hàng. Rồi chúng ta thao tác này các bạn. Đây, mình đang ở cuối hàng số 6. Các bạn xoay lại, bỏ một mũi mà chúng ta kéo sợi ha. Rồi mũi tiếp theo các bạn trượt, mình cũng đâm kim qua 2 sợi. Bắt đầu từ hàng số 3, chúng ta đều đâm kim qua 2 sợi hết. Mũi đầu tiên các bạn trượt mũi thứ hai. Các bạn đi mũi đơn mà chúng ta đâm kim qua 2 sợi và các bạn đi 10 mũi. 1, 2, 3. Mũi đơn thứ tư, mũi đơn thứ 5, mũi đơn thứ 6, mũi đơn thứ 7, mũi đơn thứ 8, mũi đơn thứ 9, mũi thứ 10. Và vị trí chúng ta mặc định số 12 nè là mình tăng, là kế phần kim đánh dấu. Các bạn đi 2 mũi đơn chung chân. Rồi gỡ kim đánh dấu ra. Đi một mũi đơn, sau đó đánh dấu trở lại. Rồi các bạn đi 20 mũi đơn ở khoảng giữa này, tính luôn 2 mũi ở phần kim đánh dấu. Đến vị trí kim đánh dấu màu tím này các bạn đi mũi
phía bên ngoài đó các bạn cũng đi vị trí gọi là vị trí số 33, các bạn đi mũi V. Rồi chúng ta cũng đi 10 mũi đơn, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 và một mũi trượt, bỏ mũi cuối hàng là chúng ta hoàn thành hàng số 7 nha. Các bạn thao tác nha. Bây giờ mình lên hàng số 8. Hàng số 8 các bạn đi giống hệt như hàng số 2 và hàng số 5. Đây, hàng số 2. Hàng số 2 các bạn đi đầu hàng là 5x, sau đó mình tăng. Rồi 4x mình tăng. Đi 20x. Qua bên tay phải thì các bạn sẽ tăng ở vị trí 33 nè. Rồi chúng ta đi 4x, tăng 5x. Một mũi trượt và bỏ một mũi cuối hàng. Hàng số 5 cũng y như vậy nè các bạn. Bây giờ mình lên hàng số 8. Hàng số 2, số 5 và số 8 giống hệt nhau. Rồi, bây giờ chúng ta thao tác nha. Xoay lại một mũi kéo chỉ là các bạn bỏ rồi. Mình đi một mũi trượt nè. Các bạn đâm kim qua 2 sợi, kéo chỉ lên trượt qua luôn. Rồi các bạn sẽ đi 5 mũi x, một mũi x nè. Mũi x thứ 2. Mũi x thứ 3. Mũi x thứ 4. Mũi x thứ 5. Rồi các bạn tăng. Chúng ta đi 2 mũi x chung chân, 2 mũi đơn chung chân đó các bạn. Rồi chúng ta lại đi 4x. 1 nè. 2 3 4. Rồi mình đi một mũi V ở kế phần kim đánh dấu gọi là vị trí số 12 đó các bạn đi. Chúng ta tăng 2 mũi đơn chung chân. Rồi gỡ kim đánh dấu ra. Mình đi một mũi ở vị trí kim đánh dấu, sau đó mình đánh dấu trở lại. Rồi các bạn đi liên tục đến kim đánh dấu màu cam nè, là các bạn có 20 mũi ở khoảng giữa. Rồi chúng ta lại tăng ở mũi phía bên ngoài kim đánh dấu, một mũi nè, mũi tăng nè, 2 mũi đơn chung chân nè. Sau đó các bạn đi 1 2 3 4. Rồi tiếp tục tăng ở vị trí này 2 mũi đơn chung chân. Rồi các bạn đi 5 mũi x, 1 2 3 4 5. Trượt một mũi và bỏ một mũi cuối hàng. Vậy là chúng ta đã hoàn thành hàng số 8. Rồi, mình thao tác nha các bạn. Khi các bạn đi hàng số 8 xong, chúng ta lên hàng số 9 không tăng. Các bạn đi đầu hàng là 12 mũi x. Các bạn bỏ một mũi, trượt một mũi là mình không tính ha. Chúng ta đi 12 mũi x. Rồi, các bạn đi ở khoảng giữa 20 mũi x và cuối hàng là 12 mũi x, một mũi trượt và bỏ một mũi. Sau đó các bạn lên hàng số 10. Các bạn đi giống hệt hàng số 8. Rồi, bây giờ các bạn đi hàng số 9 trước nè, không tăng. Đầu hàng thì các bạn đi 12 mũi x. Rồi, bây giờ các bạn xoay lại nè, bỏ một mũi và trượt một mũi. Rồi, các bạn sẽ đi 12 mũi x ha. Các bạn đi 12 mũi x, sau đó đến kim đánh dấu thì các bạn gỡ ra, chúng ta đi và chúng ta đánh dấu y trở lại. Có bao nhiêu mũi thì mình đi bấy nhiêu. Vị trí nào đánh dấu thì các bạn gỡ ra và đánh dấu y lại như vậy. Rồi, các bạn thao tác đến cuối hàng số 9, chúng ta gặp nhau để chúng ta lên hàng số 10 ha. Rồi bây giờ mình lên hàng số 10. Đầu hàng, các bạn bỏ một mũi mà mình kéo sợi đó. Rồi các bạn đi một mũi trượt. Sau đó các bạn đi 5 mũi x, một mũi x nè. 2 mũi x. 3 mũi x. 4 mũi x. 5 mũi x. Rồi các bạn tăng 2 mũi x chung chân. Các bạn lại tiếp tục đi 4 mũi x, 1 2 3 4. Rồi mũi kế kim đánh dấu là mũi ở vị trí số 12 nè các bạn. Mình đi mũi V, 2 mũi x chung chân. Rồi gỡ kim đánh dấu ra. Các bạn đi một mũi rồi chúng ta đánh dấu trở lại. Rồi các bạn đi 20 mũi x, tính luôn cái mũi chúng ta vừa đi nè. Là các bạn đi đến phần kim đánh dấu màu cam. Rồi các bạn lại đi một mũi V. Rồi 4 mũi x nè, 1 2 3 4. Sau đó các bạn tăng. Rồi chúng ta lại đi 5 mũi x nè, 1 2 3 4 5. Một mũi trượt và bỏ một mũi cuối hàng. Rồi mình thao tác nha các bạn. Mình gặp nhau ở hàng số 11. Sau khi xong hàng số 10 thì các bạn lên hàng số 11 luôn. Chúng ta sẽ đi
Đầu hàng là bỏ một mũi, trượt một mũi, rồi mình đi 12 mũi đơn. Đến kim đánh dấu gỡ ra, mình đi 20 mũi đơn ở khoảng giữa, và cuối hàng thì các bạn cũng đi 12 mũi ít, một mũi trượt và bỏ một mũi cuối hàng ha. Bây giờ mình lên hàng số 12 luôn. Các bạn đi hàng số 12 giống hệt như hàng số 10 và hàng số 8 nè, các bạn cũng đi giống hệt như vậy. Đầu hàng các bạn sẽ bỏ một mũi mình kéo sợi nè, sau đó các bạn đi một mũi trượt nè. Rồi các bạn đi 5 mũi ít, 5 mũi đơn đó, 1 2 3 4 5. Rồi vị trí tiếp theo là các bạn sẽ đi mũi V, 2 mũi đơn chung chân. Rồi các bạn lại đi 4 mũi ít, 1 mũi ít, 2 mũi ít, 3 mũi ít, 4 mũi ít, và các bạn sẽ đi ở vị trí số 12 nè. Các bạn sẽ tăng nha, 2 mũi đơn chung chân. Rồi gỡ kim đánh dấu ra. Các bạn đi một mũi, sau đó đánh dấu trở lại. Và các bạn đi tiếp tục. Từ vị trí kim đánh dấu chúng ta vừa đi là tính một mũi, đến vị trí kim đánh dấu màu cam là đủ 20 mũi. Sau đó các bạn sẽ tăng ở vị trí này, vị trí phía ngoài của kim đánh dấu nè, một mũi V, sau đó đi 4 mũi ít nè, 1 2 3 4, rồi các bạn tăng. Sau đó các bạn đi 5 mũi ít, 1 2 3 4 5 và một mũi trượt. Mũi cuối cùng này chúng ta bỏ là mình hoàn thành hàng số 12 ha. Rồi, chúng ta thao tác nha các bạn. Bây giờ các bạn sẽ lên hàng số 13. Đây. Đầu hàng các bạn bỏ một mũi ở vị trí mình kéo sợi nè, và mình trượt mũi tiếp theo. Sau đó các bạn sẽ đi là 11 mũi ít. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 vị trí đánh dấu ở đây mới đúng này các bạn, do mình làm rớt, mình đánh dấu lại nó bị sai đó. 11. Rồi các bạn sẽ đi mũi V ở vị trí số 12. Các bạn đi 2 mũi đơn chung chân, rồi ngay vị trí kim đánh dấu các bạn gỡ ra. Các bạn đi một mũi, sau đó mình đánh dấu trở lại. Rồi các bạn sẽ đi đến kim đánh dấu màu tím là chúng ta được 20 mũi nha. Sau đó các bạn tăng ở vị trí kế phần kim đánh dấu nè, và các bạn đi 11 mũi đơn. Đây, vị trí này là tăng nha. Các bạn đi là 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Rồi còn 2 mũi cuối cùng thì các bạn trượt một mũi và bỏ một mũi. Rồi chúng ta thao tác hàng số 13 để mình nói các bạn đi hàng số 14 luôn ha. Hàng số 14 mình không tăng. Đầu hàng các bạn sẽ đi 11 mũi, bỏ một mũi trượt. Sau đó các bạn đi 12 mũi ít. Rồi đến kim đánh dấu, từ kim đánh dấu hai đầu này chúng ta đi 20 mũi ít, và cuối hàng là 12 mũi ít, một mũi trượt và bỏ một mũi cuối hàng. Chúng ta lên luôn hàng số 14 nha các bạn. Rồi khi các bạn đi hàng 14 không tăng xong, chúng ta lên hàng 15. Hàng 15 thì đầu hàng là các bạn bỏ một mũi, trượt một mũi và mình đi 10 mũi ít. Đây các bạn, mình đi 10 mũi ít và mình tăng ở vị trí số 12. Rồi các bạn đi 20 mũi ít, tăng ở vị trí số 33. Cuối hàng mình đi 10 mũi ít, một mũi trượt và bỏ một mũi. Rồi chúng ta thao tác. Đầu hàng đây, mình bỏ một mũi ở vị trí kéo sợi nè. Sau đó các bạn sẽ trượt một mũi tiếp theo. Rồi các bạn sẽ đi 10 mũi ít nè. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Rồi ở vị trí tiếp
tiếp giáp với lại kim đánh dấu là vị trí số 12 nè. Các bạn sẽ tăng 2 mũi đơn chung chân. Rồi các bạn gỡ kim đánh dấu ra. Mình đi từ kim đánh dấu màu tím, các bạn đi đến màu cam này là 20 mũi đơn. Và chúng ta tiếp tục đi mũi V ở phần vị trí này là vị trí số 33. Sau đó các bạn đi 10 mũi đơn tiếp. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Và một mũi trượt. Còn mũi cuối cùng các bạn bỏ hen. Rồi chúng ta thao tác đến hàng cuối hàng số 15 chúng ta gặp nhau nha các bạn. Các bạn đi hàng số 15 xong, bây giờ mình lên thêm 4 hàng nữa. Mình tăng ở vị trí số 12 và 33 nha các bạn. Hàng 16, 17, 18, 19 các bạn đều tăng ở vị trí 12 và 33. 4 hàng còn lại là giống hệt hàng số 15 luôn các bạn. Chúng ta tăng ở vị trí số 12 và 33. Rồi, bây giờ mình thao tác nha. Mình đang ở cuối hàng số 15. Rồi các bạn xoay lại. Đầu hàng các bạn sẽ đi một mũi trượt. Và chúng ta sẽ đi là một mũi ít nè. 2 mũi ít. 3 mũi ít. 4 mũi ít. 5 mũi ít. 6 mũi ít. 7 mũi ít. 8 mũi ít. 9 mũi ít và 10 mũi ít. Sau đó các bạn đi một mũi V. 2 mũi đơn chung chân. Rồi các bạn gỡ kim đánh dấu ra. Sau đó đánh dấu trở lại và các bạn đi đến kim đánh dấu màu tím phía bên tay trái nha. Sau đó các bạn tăng ở vị trí này nữa, vị trí kế kim đánh dấu nè. Và chúng ta cũng đi 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Các bạn đi 9 mũi. 9 mũi ít và một mũi trượt và bỏ một mũi. Rồi tương tự như vậy thì các bạn đi luôn hàng 17, 18, 19 luôn nha các bạn. Chúng ta cũng tăng ở hai vị trí này nè, vị trí số 12 và vị trí số 33. Khi các bạn đi hàng số 19 xong, bây giờ mình sẽ đi thêm 9 hàng không tăng và các bạn sẽ đi như thế này. Đầu hàng thì đây, tổng cộng là 9 hàng không tăng. Thứ nhất là không tăng nè. Thứ hai là các bạn đầu hàng bỏ một mũi. Đầu hàng bỏ một mũi. Và cuối hàng. Đầu hàng các bạn bỏ một mũi. Trượt một mũi. Cuối hàng thì các bạn trượt một mũi. Nó ngược lại nha các bạn, trượt một mũi. Bỏ một mũi. Rồi. Bây giờ chúng ta thao tác ha, các bạn cứ đi đầu, mình không tăng ở vị trí nào hết á. Chúng ta đầu hàng bỏ một mũi, trượt một mũi, cuối hàng ngược lại là trượt một mũi và bỏ một mũi. Đây chúng ta thao tác luôn. Bắt đầu mình lên hàng số 20 nè. Các bạn xoay lại. Đầu hàng nè, các bạn bỏ một mũi. Trượt một mũi nè. Rồi chúng ta đi. Lúc này thì các bạn không có cần sử dụng kim đánh dấu nữa, các bạn bỏ ra hết luôn. Tại vì nó không còn tăng nữa thì khoảng giữa này là giống hệt nhau. Đến cuối hàng thì các bạn trượt một mũi và bỏ một mũi cuối cùng. Đó, chúng ta cứ đi. Đến cuối hàng thì chúng ta thao tác là bỏ một mũi cuối hàng ha. Rồi các bạn đi đến hàng số 28. Cuối hàng số 28 mình sẽ gặp nhau ha. Khi các bạn lên đủ 28 hàng thì bây giờ mình sẽ đi đường viền xung quanh nha các bạn.
cái phần mà đầu hàng có một mũi đơn nè, nó bị lồi lõm chút xíu thì các bạn xoay vào bên trong ha. Mình để như thế này nè, là mình xoay ra mặt ngoài và các bạn sẽ đi đường viền ở phần ngoài này. Các bạn sẽ đi mỗi một khoảng là 3 mũi đơn. Mình đang ở khoảng đầu tiên, các bạn lên một bính, mình đi một mũi rồi. Bây giờ các bạn đi một mũi nữa. Là khoảng đầu tiên nha, bắt đầu ở cái khoảng thứ hai này các bạn. Khoảng là mình tính từ cái phần mà nó nhọn nhọn lên như thế này nè. Rồi, các bạn đi một mũi nè. Mũi đơn thứ hai. Và mũi đơn ngay cái vị trí nhọn nhọn ra đó, các bạn đi một mũi nữa. Rồi, chúng ta tiếp tục nè. Ở cái khoảng trống như thế này nè, các bạn đi một mũi nè. Mũi thứ hai nè, và mũi thứ ba các bạn đâm kim vào cái phần mà nhọn nhọn ra đó, là chúng ta đi đủ 3 mũi mỗi khoảng nha. Rồi, 2 mũi rồi, bây giờ thêm một mũi ngay cái vị trí nhọn nhọn ra đó các bạn. Rồi tương tự như vậy mình đi đến phần ở phía bên tay phải này các bạn, cái đỉnh nhọn phía bên tay phải. Khi các bạn thao tác xong cái đường viền xung quanh bằng những mũi đơn á, thì các bạn thao tác thêm một mảnh giống hệt như vậy nữa ha. Đây. Rồi bây giờ mình sẽ đi cái phần mà quai túi nè, hông túi và đáy túi. Mình đi một mảnh thôi, sau đó mình ráp lại, đi xe vòng như thế này các bạn. Rồi. Các bạn tạo vòng tròn ma thuật nè. Sau đó các bạn sẽ gầy lên 150 bính. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rồi các bạn lên 150 bính nha. Bây giờ các bạn sẽ định vị vào phần thân túi. Ở cái phần máu nối nè thì các bạn sẽ để ở cái đỉnh nhọn nè. Khi các bạn định vị xong thì mình sẽ đi như thế này các bạn. Mình kết phần thân và phần hông túi bằng những mũi trượt. Các bạn gỡ kim đánh dấu ra nè. Đây. Một sợi ở phần thân và một sợi ở phần hông. Rồi các bạn kéo sợi qua. Số mũi ở hai bên thân và hông nó không có đều nhau nha các bạn. Nên các bạn sẽ cân đối, mình định vị như thế này thì mình sẽ kết, giả sử ở phần thân túi nó có nhiều mũi hơn thì mình sẽ đi 2 mũi và phần hông túi mình đi 1 mũi thôi. Chúng ta cân đối thôi. Rồi, các bạn đi một sợi phần thân túi, một sợi phần hông túi. Kéo lên. Rồi, đến đây nè, các bạn sẽ đi một mũi ở phần thân túi và các bạn đi một mũi ở phần hông túi mà bây giờ nó nằm nó gần đây như thế này thì các bạn sẽ đi chung chân vào cái mũi ở phần hông túi các bạn vừa đi đó, chúng ta đi thêm một mũi nữa. Có nghĩa là ở phần hông túi mình đã đi 2 mũi chung chân. Rồi, một mũi ở phần thân túi, một mũi, một sợi chứ các bạn, một sợi phần hông túi, một sợi phần thân túi, hai bên mình kết với nhau và mình luôn cân đối. Các bạn thấy số mũi ở phần thân nó sẽ nhiều hơn số mũi ở phần hông ha. Chúng ta sẽ đi 2-3 mũi gì đó, cái mình sẽ đi
một mũi chung chân ở phần hông túi. Đây, đến đây mình lại đi một mũi ở phần thân này, các bạn đâm kim xuống, thêm một mũi ở phần hông nữa, có nghĩa là 2 mũi chung chân. Rồi, tương tự như vậy thì các bạn sẽ đi đến cuối hàng ha. Các bạn khâu hai bên luôn nha các bạn. Mình sẽ được một cái dáng túi như thế này. Rồi bây giờ mình sẽ đi cái phần dây kéo. Các bạn tạo vòng tròn ma thuật, sau đó các bạn gầy lên 42 bính. 1, 2, 3, 4, 5. Được 42 bính này các bạn, mình lên một bính, sau đó các bạn xoay lại. Các bạn sẽ đi một hàng 42 mũi đơn. (42 bính) các bạn sẽ đi 42 mũi đơn một hàng. Sau đó các bạn lên một bính, mình đi thêm một hàng nữa. Các bạn đi như thế này. Đây. Chúng ta làm 2 sợi như vậy nha các bạn. Khi các bạn làm xong 2 mảnh thì mình sẽ kết vào cái dây kéo nha các bạn. Để cái dây kéo mình nó chắc chắn thì các bạn sẽ dùng súng bắn keo. Mình đi một đường như thế này nè. Các bạn sẽ úp cái mặt mà mình khởi tạo á, các bạn để vào. Rồi sau đó các bạn sẽ khâu, các bạn dùng kim á, kim và cước khâu này, các bạn khâu một đường ở đây nữa là nó sẽ chắc chắn nha. Rồi sau khi các bạn khâu xong ở hai bên rồi, bây giờ mình sẽ đi một hàng mũi đơn ở phần đầu này để mình kết vào túi cho nó dễ, và đồng thời che cái phần đầu của dây kéo luôn nha các bạn. Rồi bây giờ các bạn đi như thế này. Ở mỗi bên thì các bạn sẽ đi 3 mũi đơn, 3 mũi đơn, và khoảng giữa là các bạn lên 2 bính, và mình đi hàng thứ hai, mình sẽ đi 2 mũi đơn vào đó. Bây giờ mình đi hàng thứ nhất nè. Các bạn lên một bính và mình đi một mũi đơn nè. Mũi đơn thứ hai là ở cái sợi bắc ngang này các bạn. Mũi đơn thứ ba nè. Rồi các bạn lên 2 bính. Mình đi tiếp ở cái mảnh bên trái nè. 1, 2 và 3. Rồi các bạn lên một bính, xoay lại. Mình đi hàng ngang. Tổng là 8 mũi đơn, 3 mũi ở hai bên và 2 mũi ở giữa. Rồi mình lên 2 bính là các bạn sẽ đi 2 mũi đơn ha. 1 mũi đơn nè, 2 mũi đơn. Rồi các bạn sẽ đi 3 mũi còn lại. Rồi các bạn cắt chỉ. Sau khi các bạn đi cái phần dây kéo xong thì mình định vị vào cái phần miệng túi và các bạn dùng kim khâu len nè. Mình khâu lại. Các bạn sẽ đâm kim qua một sợi. Ở phần đầu này thì các bạn sẽ đâm kim qua 2 sợi đi, mình buộc lại cho nó chặt. Rồi, bây giờ các bạn đi nè. Các bạn đâm kim qua một sợi của phần thân và một sợi của phần miệng túi nha. Rồi, tiếp tục một sợi ở phần thân túi và một sợi ở phần miệng túi. Ở phần này nó hơi khó nha các bạn. Ở đây. Vậy là mình đã hướng dẫn xong phần móc chiếc túi kẹp nách, nhỏ gọn, xinh xắn, dễ thương. Các bạn hãy nhanh tay chọn màu chỉ mà mình yêu thích để thao tác một chiếc túi bổ sung vào bộ sưu tập túi của mình nhé. Mình chúc các bạn móc thành công. Cảm ơn các bạn đã xem video.